Xoa ra kia chơi với lại bà nhá, để bố làm việc nhá. Ra kia chơi với bà nhá. Bye bye nhá. Ra chơi với bà nhá. Ra bà chơi với bà nhá. Xoay cái đây chơi với bà nhá. Xoay cái đây chơi với bà nhá. Xem cái bản vẽ hôm qua mình để cóp đấy để đâu mất rồi đâu nhỉ? Không tìm thấy nhỉ? Lỗi cái gì đây nhỉ?
có virus hay cái gì đấy mà sao nó không vào được. Chết sao mất hết dữ liệu rồi nhỉ. Mẹ ơi, mẹ ơi, bây giờ hỏi nhỏ cái này ấy. Xong số điện quan quốc trong ổ này đâu hết rồi nhỉ. Cái gì quá? Hôm qua mẹ có làm gì động đến máy tính con không nhỉ? Không, để thế mẹ có làm gì đâu. Mẹ bảo con cháu đang làm giờ, mẹ có nhớ dọn vào đâu. Để nguyên thế mà. Rồi mấy cái tập tài liệu, mấy hồ sơ quan trọng quát trong ổ này là đâu giờ mất hết rồi mà không vào được. Mất hết rồi? Vâng, cũng là không động gì. Không. Hôm qua nó chơi với mẹ, nó bảo lên thăm con. Thì mẹ thấy nó cứ nhìn nó kia. Thằng nào hả? Từ dêm đấy á? Ừ. Hôm qua lên đây thăm mẹ à? Ừ, hôm qua nó lên, nó bảo lên thăm mẹ, đi thăm con. Thế là con muốn nhà. Thế là lúc mẹ ra mẹ nghe điện thoại. Thế xong rồi vào cũng thấy nó gội vàng vàng, thế là nó về. Thế là lúc mẹ ra mẹ nghe điện thoại nó ở trong đấy. Thế là thằng nó hay, cái ông này hay có hay lên nhà mình không? Nó thì thỉnh thoảng nó mới lên thôi. Cũng lâu lâu nó lên từ cái dạo lâu lâu rồi cái dạo con mới bị mất trí nhớ, nó lên xong vừa rồi nó lại thấy nó lên. Bây giờ mất hết rồi. Giờ mất hết mới không vào được nữa mà. Thế thì chỉ có thằng đấy thôi. Con cứ phải điều tra xem chỉ có thằng đấy thôi. Mẹ nhà suốt có đứa nào vào đâu, chỉ có thằng đấy nó vào chơi thì lúc bây giờ mẹ có điện thoại thì mẹ mới ra ngoài mẹ nghe điện thoại. Xong lúc mẹ vào cái thì nó vội vàng nó xin phép nó về ngay. Mà cứ thấy nó mắt lan này lém mẹ nghi ngờ lắm, mà không biết là nó như thế nào. Đấy, làm ăn cái gì phải cẩn thận, làm xong rồi phải cất gọn gàng nó vào. Cứ để tơ hơ ở đây. Người còn vội quá không để ý đâu. Thế thôi mấy cái gì ấy, mấy cái ra trông so để con làm việc nước con giải quyết tí là được. Thế đây cứ hỏi nó xem chỉ có nó vào thôi, còn có ai vào đâu. Vâng. Con cứ thử hỏi nó xem.
Nó thế thế này biết ăn nói nhau mới rách đi. Đấy, có phải thằng ông Jim ông lấy không? Vừa nhắc ông Jim mất điện cho mình. Tôi nghe đây Jim ơi. Anh Tuấn à? Tôi đây. Tôi chơi Jack đây. Rồi. Tôi hỏi này, tại sao những cái hồ sơ cái dự án cái bản vẽ quan trọng của cái người đi ấy, tôi gửi cho cậu rồi sao bây giờ lại không chịu Lại lo vào công ty đối thủ á? cậu kiểm tra lại như thế này không ổn rồi. Nè, tôi vừa đang tìm trong máy, hôm qua tôi có vào trong máy tính nhưng mà giờ tôi vào tôi không thấy. Tôi rồi có để tôi xem lại, tôi điều tra xem thế nào nhé. Rồi ok. Tôi biết là đây là những cái tập hồ sơ quan trọng mà. Rồi ok nhé. Hey. dự án rất là quan trọng. Dê cũng đã tin tưởng, ông Dắt cũng đã tin tưởng, ông gửi cho mình thế rồi. Giờ đấy vào công ty đối thủ này. Đau quá. Có khi là thằng Dê nó lấy rồi. Điện đang Jim. Điện đang Jim cái này. Alo Jim à? Anh Tuấn mà.
Hôm qua em đến nhà anh chơi phải không? Lúc anh không có nhà. Hôm qua lúc vào chơi thì em có làm gì máy tính của anh em đấy? Không hả? Không làm gì máy tính của anh như gì? Em nói thật chưa? Được rồi. Đừng để anh điều tra ra, nếu mà thấy anh phát hiện ra em lấy dữ liệu của anh thì không xong với anh đâu nhé. Rồi chả kia. Lực ở đây đấy, lực ở chỗ xóm đây, chỗ phố ở đây. Mấy cái vũ khí ba sáu 40 40. So chơi với đội nhà ngoài đấy vui đấy. Alo Thái à? Anh hỏi cái. Anh có cái USB ấy. Vừa rồi anh có một số cái dữ liệu quan trọng ở trong cái USB đấy, bây giờ em muốn lấy lại đều của anh không? À thì á? Nếu khi nó cài mã độc gì không, nhưng mà giờ không vào được đâu. Thế bây giờ em ở nhà không? Thì có gì chiều mai anh qua xong em khôi phục được anh gái nhé. Rồi ok em. Mày có em biết rằng
Ông đấy xong mình cầm này đi xong để cho khôi phục lại, khôi phục được không? Hôm nay vô nó đông này chắc giật này đặt cái thì cháo gói nằm quay ăn cũng ba năm nay quay bên lại. Ba chị em gái từ 94 đấy ôm hơn triệu ngày từ chết hôm nay 2 triệu nó có triệu tiền nhưng mà chúng tôi cứ nói đâu nó chạy xong nó xong Rồi. Được rồi. Được chưa? Được rồi à? Đấy. Mình bắt đây. Con lớp 2 con mẹ buồn. Con buồn thôi. Ba mẹ buồn là thôi. Mình hai bắt tay nào. Nào, sau quay sau lăn đây bà nào. Nào, sau lăn nào. Nào sau đứng lên kia bà lăn cho son nào. Nào, bà lăn son nào, sau đi nào. Nào, sau đứng lên bà lăn cho son nhá. Nào, đợi nhá. Nào, sau lại lăn cho bà. Nào, thế lại đổi. Sao lại đổi cho em? Cho lăn cái này nhẹ ơi là nhẹ nhá. Cái này nó nặng lắm không ăn làm được. Thế nào? Thế thì thôi cho bà lăn cái này. Này. Đây con thử lăn cái này nào. Đâu rồi? Cứ để một lớp để luộc riêng chỉ. Đâu rồi? Quá rồi.
quên cái lần mà đi có cứu cái lần mà đưa nồi cháo rồi đấy ngon đấy đắt vừa rồi cháu bán cháo trong làng ấy đấy một tí nó tranh nhau người ta có người còn hỏi cháu bảo là thế có phải là sơn không ấy sơn cứ mua nhiều ăn đi ngon cứ ăn đi sao mà còn tiền để làm gì đây cái này ngon đây cháu vừa cắt cái này xong rồi được rồi 5 cái hả thì tôi cứ mua 4 năm sẽ lại mua tận 5 cái gà vịt đâu ở đây đó phải vào nhà mai cô luộc xong mai đi bán được cái kia còn đấy thôi sao nó không mấy cứ để tủ cho nó tươi sao cả chả mấy bụng để tủ cho tươi nhé để bán được cái ăn gì để mua mẹ ngon ôi sườn thế cứ ăn đi mỗi người cái nữa hết hay ăn được chưa đi à ăn gì à ngon khoai là đấy làm cái bánh mì vô mình để về ngon khoai em thích quả nó xanh xanh mà cái này đó Giờ muộn đến xong ra về chưa? Đấy, con tóc lên thằng này mà. Ê, sao mặc áo kia mà? Không có sóc nữa. Đi đó nè. Hả? Đi đâu? Đấy, đi đâu đâu? Lan nè, đưa đòi Lan cho con nè. Em đưa đòi Lan cho con nè. À rồi, kem Lan cho con. Kem Lan cho con. Ăn đi. Hả? Ăn đi. Ăn Đinh hả? Đinh ở đâu? Đây là không được đi cho sao nữa. Trong ra vì Đinh ấy chồng của chân rồi. Đấy, con đây hôm qua con chồng. Đinh nào? Đi cày sắp chết rồi. Có bỏ mắt. Anh chưa đếm à? Đếm lại cho anh 72.
chỗ khác. Có phải bóc bỏ không? Alo. Vâng, vâng, vâng. Có một con nhé. Vâng. Chặt quá nó cứng. Cũng người thích già. Già cũng được là thôi. Lại của mày làm tắc cái của ta. Alo ạ. Đức ông vẻ ông đón rồi. Vâng. 2, 4, 5 20.000. À thế á? Cái hả? Em cắt cái ít nhá. Em chọc vào. Xem là xem lại thiếu. Áo ở đây bé áo Đấy, nhá là đã tôi nhận tôi chưa bảo là dùng thịt ăn mua chiên nhé. Một tô. Bạn cho mình trước. à để đi giày, đi giày ạ. Đi giày không đau chân này này, đấy không đi giày đâu, cháu phải tích nữa này. Đi giày, để cho đi giày này nhá. Đi giày này nè. Đấy, không biết rồi vai à. Rồi. Nè, đi nè. Bye nhá, bye bye chưa? Ừ, bye bye nhá. Đi, xong rồi bạn xuống sau nhá. Nè, con về chưa? Tăng cân nhờ đi, một mã cân xanh. Không biết rồi. Tăng cân nhờ đi. Phải để tí nữa. Một mã cũng hết. Hai này mấy một cân hả bác? Mới làm cái một cân. Tặng 2 này. Là mấy cô luôn nhá. Mấy cái đây về u à? 6 cái được. Bánh nhà đâu? Quả hết. 9 giờ là ông là nấu cơm. Đến 5 cái. 5 cái hay 6 cái? 6 cái chứ. Thôi, Cầm tiền. cô anh ơi. Cô bán thế nào đấy? Bán 3.000 cái. Anh lấy cả em nhé. Người thứ hai dạ.
gì đây? Đi vào ăn ngô nhá. Đâu cô ai đâu cho ngô với. ơi xong rồi xoa Đi lấy kia xúc một túi con với cho ken nhé. ai đi Nhá. biết ăn Sao mà khóc thế? Ở bà đi ra thế đi. Đi về bà đi. Đi về bà đi. Thì cho con ăn để bố lên đây này với những túi cho con ăn về nhé. Thế ngồi đây để lấy túi nhá. Ngồi để bay bây giờ tôi chỗ tủ lạnh có túi à? Để đây cái túi nhá. xong cả ăn vậy đấy ăn vậy Tuấn lấy túi nhá đây là anh đây tủ lạnh đây Nào, đây để mình cho ở nhà ba đấy. dạ Nào, đi đá đi. đây cho cái này nữa trong này không có hả không ăn không đấy rồi Từ câu nhá. Gì nữa? Đi về. Đi về. đi về Đi về bà đi. Đi. Bye bye cô ơi. Bye bye cô ơi. vâng ạ thì anh đưa về Đây, hai bạn nào chơi đi bà, hai bạn nào đi chơi. Bạn sóc, ăn ken này. Anh cái thứ hai. Vừa xuống đòi về. sao xong đây vào đây chơi đi và ăn ngô đi Đây mẹ. Đây là đây. Đây bà đây. sắp xếp của bạn xoay vào đây Cái này. Đây là đưa về. Sao có về em bà không? Đây đâu có bạn bạn sóc với bạn Ken đến chơi à? Đi. Phải đi vào chơi với bạn đi. Đi. Nào mà bế vào con vào chơi đi. hai bạn để dễ ở ngoài yên đấy Đi lên. Đấy, hai bạn vào chơi hai bạn kìa. À không. Có hai bạn đến chơi rồi. Ngoan quá để hai bạn vào đây chơi với em so nào. Chị Sóc vào đây chơi với em so nào. Mày quá, hôm nay chị Sóc được nghỉ học phải con? không phải cái tất đi lên được ống đi em kẹt lên em kẹt đi cất lên Sóc đi vào đây. Đây ăn khẩu phần này, tôm này. Đấy, ngày dài con được nghỉ học con cứ lên đây chơi với em so nhá. Nhá. Vâng. Hết ảo rồi. Đấy con ăn đi. xoa này đâu Đấy. Bác. Xoan đấy. Xoan ngon không? Ngoan đấy. Con ăn đi, con có ăn cái này không? Cái này có canh. Không. Thế bạn nam đi nghỉ học à? Hôm nay con được nghỉ học. Thế dép mặc áo ấm rồi nhá. Cái Ken học lúc mấy tuổi? 3. Cái Sóc? 4. Đúng ăn bạn. Bà bóc nhá. Đi Quay đâu là quay Ken này đây, quay Ken này, có quay sò đâu. ra đây hút bà bóc nhá. Đấy, ăn quay Ken này. À đây ra để lấy hút bà ở cái bóc nhá. Đây là quay. Đấy. Ra đây hút bà bóc nhá. Đó. Ra đây hút bà bóc nhá. Trả lời đấy nhá. Sao ăn ngon thế nhỉ? ăn đi Con ăn đi. Vừa kéo xuống bảo đấy ăn cứ đòi về bà hay theo bà hết. Hôm nay nó quen bè rồi này. So cân giá với bà. Thế bây giờ gặp hai bạn này đâu? Giờ hai bạn đang đi chơi ngoài đường ấy. Thì mẹ Em bạn đi đi hả? đi đấy. Đấy, có phải con nhà lắm. Là đi Nhật rồi cho à? Hát bật tôi yêu đi. Nào hát nào.
Mà xoa. Ta là nào sinh nhật thì Xong ngồi đây có bác. Ngồi đây có bác. Đấy, sao đây? Đấy, lắc đi, lắc. Chả ngô đây này, chả ngô đây. Lắc, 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 lắc. Cái đấy sao mà nhét cưa ngon đẹp, ngon tét. Dạ đấy cho con. Tay nhậu. Đi đâu? Để con đâu? Nhà này đâu? Ở đây nè, con ăn gì á? Cho vào chơi bằng ken đi. Đấy. Sao mà nó khóc chứ? Hay là nhớ bố nó khóc? Mèo đưa sữa cho con. Để khóc nhá. Bây giờ mình có tiền. Khóc nhá, thấy chưa? Đấy. Khóc thấy chưa? Khóc nhẹ nhá. Có chưa? Nhá. Nắm móc ạ. Cốt. Rơi rồi. Hả? Để uống sao cho anh uống sao. Anh em không tô đâu nhé. Đâu mà tô. Đi sao đây? Cái gì mà vừa cho tiếng ngoài đấy? Bố xoa đến thăm. Bố xoa đến. Vâng. Mình lấy. Mua sữa cho xoa. Sao mà vừa lấy cái tóc bò mà cỏ? Mua sữa cho xoa được. Vâng. Đi xong rồi đấy, soi. Anh chị đón nuôi con bọn em nhé. Ô ai đấy nhỉ? Ai đấy nhỉ? Hả? Tôi xem ai đấy? ai đấy? Anh ơi, gì ơi? Ai đấy? Biết ai? Gì ơi? Anh gì ơi? Anh ơi! Anh Dạ không biết ai. sao nó treo gì đấy? Ủa anh sao tự nhiên em treo cái gì? Sữa? Vâng. Chắc không có gì. Tờ giấy à? Nhờ anh chị chăm sóc cháu So giúp tôi. Bố của cháu là bố của So. Thì bố xoa. Đến đây sao không vào nhỉ? Không biết rồi, chắc là hai anh ấy lại ngại cái gì đấy. Thân. Sao nhớ bố?
nhiều bố không? Con nhiều bố không? Anh đi vào này. Bố mang sữa cho Xoa ấy. Bố đâu? À trên đó. Cho em nghe nữa. Bố so là đúng phải không bảo bố so mà thầy bảo cho em nghe. Vâng, thấy bảo nhờ nuôi hộ các không đủ điều kiện. Trước không đạt được thì cũng có giấy như thế mà. Nếu không vào đây Đâu cho ở đây với bà nhé. Cô chú nhá. Đấy, con uống sữa đi. Con Thiết vào đây thăm cháu này. Lại nào. Đấy, con uống sữa đi nhá. Bố uống cho con đấy. Tay ở tay con. Xoa nhớ bố không? Xoa nhớ bố không? Cho nhiều bố không? đi về. À bố đi về. Bố đi về. Xong bà đưa về nhá. Nhá. Con uống hết. Đấy, kem uống hết rồi đây này. Kem uống hết rồi này. Đi về đi. Thế ta đem bà với con về nhá. Ô, bà với con về nhỉ. Xem nó nặng như đằng sau này. Đưa bà giúp ăn xong rồi về. Đâu xem nào. Thế đi về với bà nhé. Rồi đất nặng dính hết ra Với quần. bà ở đây với Trung Tuấn. Đi về bà chứ. Đất nặng dính hết ra quần rồi. Con vịt đất nặng dính hết ra quần rồi này này. Đó. Cái gì cơ? Con mua sữa cho con hả? Đồ. Đi về. Đi, thế đi về. Con bye nha. Cô Hoa ha. Bye nha. Để bác cầm sữa về cho So uống chợ nó nhá. Đi. Bà bế So về nhá. Uống hết đi, uống hết chưa? Không về. Đi cơ. Không về. Thế con với em có về trên kia chơi với So không? Thế đi về trên nhà trên kia chơi với So nhá. Đi. Nhìn thấy hai bà chơi nhá. Biết chưa? Biết đấy. Bác vào đây. Đấy, để So rồi. Đấy, để xong thì hãy về nhá. Bye bye. Bố Ba ba. đi đâu bà sẽ cũng nặng không thay. Bye bye con chú đi. Thế à? Tất phải Xoa. Nha, về đây chơi. Áo, nhỉ? Áo. Về ra Xoa nhé. Để cho cháu qua này. Đi ra đâu cả con này. Đây nhá. Đây trên cái sân Xoa này. Em đi làm gì lắm? Không, em hôm nay tới chiều em mới đi. Chiều đi à? Đến phủ thành nhà này. Mất hết rồi tôi chả còn cái gì ở chân nhau. Không đi đâu đấy. Tôi Bà. Tay đâu đấy? ăn đi lên nắm lãi đây. Thế đây có phải cháu Tuấn không đây? Bác Sự à? Vâng, cháu Tuấn đấy. Ê, Bà đi đâu mà lách thách đi một mình này? mà đi nắm lãi rồi chân đau rồi giờ đi phải đi nắm lãi đến ngày đến tháng rồi hết. Thế mất mà mất trắng hết rồi chẳng còn cái gì nữa đâu. Mất trắng nào. Sao lại mất trắng hết? Cái gì mà mất trắng? Sổ là tắm rồi đất cát đất đai mất hết rồi. Con trai vợ chồng con dâu bảo không nghe rồi bị nó lừa bắt đầu con tiền nó lừa bắt tôi Lừa. là đang uống rồi đang dài nếu lạnh lẹo nên đau hết cả não rồi nên là lúc biết tống một cái gì.
nó chủ mày là thằng mất trí là rồi sao làm ở nhà thế. Vâng, đây nhà con đấy, đây là vợ con nhờ anh Thảo anh tạo điều kiện anh giúp đỡ để con tìm được nhà con rồi. Vợ con rồi, giờ con khôi phục được trí nhớ rồi. Mày trước mày biết tập kèm với Hồng làm tao là mất hết cả ra tài chẳng còn cái gì nữa rồi. Đấy, con bảo bà không nghe, con với chị Hồng chỉ là chị em thôi, bà cứ ghen vớ ghen vẩn. Bà không ghen, nhưng mà mày cứ lén phén lại nữa lén phén với nhau rồi làm bà mất hết cả tài sản rồi chẳng còn cái gì nữa rồi. Cái Tuyền nó lừa bà cái gì? Con Tuyền nó lừa mất rồi. Con đã cảnh báo bà rồi bà không nghe. Anh Thảo chị Hồng cũng cảnh cáo bà rồi. Cảnh báo bà thế rồi bà vẫn cứ cố tình đâm vào rồi. Bà nó là người tốt nó không nói đâu, nó man dã như thế ai mà biết được. Thế chị Hồng và anh Thảo đâu hả ba? Không biết đi đâu hết cả này nhà đến đuổi hết cả con cái đi rồi chẳng còn cái gì nữa rồi không biết chúng nó làm bạc đâu. Chứ ba đuổi hết đi. Nó lắm quà bác hết rồi cháu ơi. Dạ. Trước bác hiểu nhầm cháu ơi, bây giờ bác nhìn đến nhà cháu có điều kiện như này lúc bác chính không rồi không biết nói với thằng hổ như nào mà con cái thì đuổi nó đi rồi. Thế thằng Hổ nó thằng nào hả ba? Thằng hổ nó cho vay lại đấy. Gì? Thế bà vay lại nó? Nhà bà chỉ còn nói ít cái này là lên mà thắng cho nó. Cái gì đây? Đấy, làm vàng với ngọc trai. Do mang này lên cắm cho thằng Hổ á? Nên đóng lãi cho nó được không biết có 100 triệu không. Chuyện ngọc trai với vàng quá. Vâng. Giờ cái bà già dễ lừa nhỉ. Đến giờ đến cổ thân. Thế đấy là những cái ngọc trai với cái vàng này là của ai vậy bà? Đấy, cái này tôi lần lúc nó ở nhà nó tặng mà đấy, nó bảo là của nó gần 100 triệu của nó đấy. Gần 100 triệu cái này? Của Tuyền cho bà hả? Nó tặng mà đấy. Đây là bà không còn cái gì tài sản mất hết rồi. Bây giờ bà định cầm lên cắm cho thằng Hổ để đóng tiền lãi? Con cái thì mới đi rồi là... Thế sao bà không bảo anh Thảo đi đưa đi? Nhưng mà ngoài nó đi nó từ mẹ rồi còn lâu nữa mà nó đưa. Đấy bà thấy bà khổ chưa? Bà cứ mắng chị vào giờ một mình. Thế là nó khổ. Đây bà cầm đây đi. Đây cháu xem còn cái nào nhà cháu có điều kiện thế kia xem còn cái nào giúp bà. Cái này bà phải gặp anh Thảo với chị Hồng như con giúp được gì? Giúp bà giúp cứu nam bà nếu không thì chết cái nơi mà không sống nổi. Thế bà nợ nhiều không? Bà nợ là mấy trăm ấy. Thế này cứ để gặp anh Thảo chị Hồng nói xem chuyện như thế nào đã anh ạ. Mẹ cũng giờ chưa giúp ngay được. Thế bà nợ mấy trăm không? Sao bảo thấy sổ đỏ cắm rồi mà nợ được mấy trăm này thế nào? Đấy là quên mất cái là nói thật với con là nợ chỉ 1, chỉ 2 ấy. Thế là chót lại là nhẹ dạ cả tin nên là nó khổ thế. Sao nhiều thế? Bà nợ nhiều thế thì chết. Con đã cảnh báo với bà rồi, cái Tuyền nó không phải là người đơn giản đâu. Biết ngay mà kiểu gì bà bị lừa mà. Nhiều phía giờ nhiều này lấy tiền đâu mà giả được. Thân là khổ thế. Giờ mới nhiều tiền thế lấy đâu tiền mà rẻ. Bây giờ con bảo bà cứ đi lên nói chuyện với anh Thảo ấy. Anh Thảo là anh là công an thì anh sẽ có cách giải quyết, chứ bọn con không giúp được bà đâu. Nhưng mà anh đã chót lại nhẹ dạ cả tin của nó đi rồi là biết là nó có còn thương mẹ nó không. Bà cứ lên nói chuyện với anh chị, biết đâu là anh chị lại ấy tha lỗi cho bà đấy. Giờ nợ nhiều thế bọn con giúp nào được, bà đi nói chuyện với anh Thảo ấy. Anh Thảo là anh công an không để anh điều tra xem thế nào. Đấy bà nhìn thấy nhà cửa con vừa mới xây xong. Tiền năm đầu tư là xây nhà xây cửa này hết rồi. Không có tiền để giúp bà đâu. Con xem nó còn cách nào không rồi lúc tài nó không rồi tìm nhà bỏ nhà thiết hết nhưng mà con không giúp được bà nên là Và cái này con bảo bà nhé, cái con không thành về mấy cái đồ trang sức này đâu. Cái này mà bà, cái Tuyền nó cho bà mà bà lấy đi cắm cùng thật là đồ giả nó lại đánh cho lại khổ đấy.
Tốt nhất là bà cứ gặp anh Thảo chị Hồng xem có hướng giải quyết nào không. Dạ, chả còn cách nào, chỉ còn cách cái này nếu mà không lại thôi nhé. Tự tử mà chết. Bây giờ bà lấy cả phòng ngủ à? Ừ, ngày nay lắm ngủ mà. Đất nước này mà nhà không có tí năm than thì chưa.